có một sự thật mà rất ít người nhận ra. Trên bầu trời thế giới đang tồn tại những lực lượng không quân đủ mạnh để xoay chuyển cả cục diện chiến tranh chỉ bằng một phi đội cất cánh. Những chiến đấu cơ có thể biến mất khỏi mọi hệ thống radar, những oanh tạc cơ mang theo hỏa lực có thể đánh trúng mục tiêu cách nửa vòng trái đất, và những hệ thống chỉ huy có khả năng điều khiển giao tranh từ hàng ngàn cây số. Nhưng điều bất ngờ nhất là thứ hạng thật sự của các cường quốc này không giống như những gì bạn vẫn nghĩ bấy lâu nay. Có quốc gia tưởng mạnh nhưng lại không nằm trong top đầu, và có nước đang âm thầm vượt lên với tốc độ đáng sợ. Bạn sắp chứng kiến một bảng xếp hạng có thể khiến bạn thay đổi hoàn toàn góc nhìn về sức mạnh quân sự toàn cầu. Và nếu bạn đam mê quân sự, đừng quên nhấn theo dõi kênh Hồ sơ Quân giới để không bỏ lỡ những phân tích chuyên sâu tiếp theo. Nhật Bản ở vị trí thứ 5, nhưng họ sở hữu khả năng phản ứng và mức độ kỷ luật thuộc hàng đầu châu Á. Đây là lực lượng luôn trực chiến trong vùng trời nhạy cảm nhất khu vực. Không quân Nhật Bản hay lực lượng phòng vệ trên không Nhật Bản Japan Air Defense Force JASDF là một trong những lực lượng phòng thủ trên không có tính kỷ luật, mức độ hiện đại và khả năng phản ứng nhanh thuộc nhóm hàng đầu châu Á. Dù quy mô không lớn như Trung Quốc hay đa dạng như Ấn Độ, JASDF lại nổi bật nhờ chất lượng máy bay, hệ thống cảnh báo sớm tiên tiến và mạng lưới phòng thủ tầm xa bao phủ toàn bộ không phận quốc gia. Trong bối cảnh các máy bay Trung Quốc thường xuyên áp sát biển Hoa Đông, Nhật phải duy trì khoảng 800 đến 900 lượt xuất kích mỗi năm, một trong những mức cao nhất thế giới. Tính đến hiện tại, JASDF vận hành từ 330 đến 350 chiến đấu cơ, bao gồm hơn 200 chiếc F-15J, khoảng 90 chiếc F-2 và hơn 40 chiếc F-35AB. Đây là con số giúp Nhật trở thành quốc gia có phi đội F-35 lớn thứ hai toàn cầu, chỉ đứng sau Hoa Kỳ. Phi đội F-15J tiếp tục được nâng cấp mạnh với radar AESA mới, hệ thống tác chiến điện tử và khả năng mang tên lửa tầm xa hiện đại, bảo đảm nó vẫn giữ vai trò xương sống của lực lượng không chiến Nhật trong thập kỷ tới. Sự xuất hiện của F-35A và F-35B là bước ngoặt lớn. Việc Nhật cải tạo hai tàu Izumo và Kaga thành tàu sân bay hạng nhẹ có khả năng triển khai F-35B giúp họ lần đầu tiên sau nhiều thập kỷ sở hữu năng lực tấn công tàng hình từ biển. Điều này mở rộng đáng kể bán kính tác chiến, đặc biệt ở quần đảo Nansei, nơi Nhật đối mặt trực tiếp với áp lực chiến lược từ Trung Quốc. JASDF cũng là một trong những lực lượng sở hữu mạng lưới radar cảnh giới mạnh nhất châu Á. Radar mặt đất GFPS-5 và GFPS-7 có thể phát hiện mục tiêu ở cự ly từ 400 đến 500 km, kết hợp với phi đội E-767 AWACS và E-2D Advanced Hawkeye tạo thành hệ thống giám sát tầm xa gần như không có điểm mù. Đây là yếu tố then chốt giúp Nhật duy trì ưu thế nhận thức tình huống trên không trước các đối thủ lớn trong khu vực. Một điểm mạnh khác thường bị đánh giá thấp là năng lực huấn luyện. Phi công Nhật Bản được xếp vào nhóm phi công có thời gian bay huấn luyện hàng năm cao nhất châu Á. Khả năng phối hợp tác chiến sâu với Mỹ thông qua chia sẻ dữ liệu radar và cảm biến cũng giúp Nhật tăng đáng kể hiệu quả phòng thủ và thời gian phản ứng trước mọi nguy cơ. Về dài hạn, Nhật đang tham gia chương trình phát triển máy bay chiến đấu thế hệ 6 GCAP hợp tác với Anh và Ý. Đây sẽ là cột mốc đưa Nhật bước vào nhóm quốc gia có năng lực phát triển chiến đấu cơ tiên tiến nhất thế giới. Khi hoàn thành, chiến đấu cơ thế hệ 6 này có thể sở hữu radar đa băng tần, khả năng tàng hình cải tiến và hệ thống cảm biến hợp nhất dạng thế hệ mới. Dù không có năng lực triển khai toàn cầu hay oanh tạc cơ chiến lược như Mỹ hay Nga, Nhật vẫn giữ vị trí trong nhóm 5 không quân mạnh nhất nhờ sự ổn định kỹ thuật, tỷ lệ sẵn sàng chiến đấu từ 80 đến 90%, năng lực cảnh báo sớm ưu việt và phi đội chiến đấu cơ tàng hình ngày càng mở rộng. JASDF là lực lượng phòng thủ bầu trời cực kỳ đáng tin cậy, luôn ở trạng thái sẵn sàng đối phó mọi tình huống tại biển Hoa Đông, một trong những khu vực căng thẳng nhất hành tinh. Đứng thứ tư là Ấn Độ, lực lượng nổi bật nhờ kinh nghiệm thực chiến thật và khả năng tác chiến trong điều kiện địa hình cực khó, điều mà rất ít không quân phải đối mặt. Không quân Ấn Độ hay IAF là một trong những lực lượng không quân đa dạng và phức tạp nhất trên thế giới. Không giống Nhật Bản vốn thiên về phòng thủ hay Trung Quốc hướng đến hiện đại hóa nhanh, Ấn Độ sở hữu một cấu trúc khí tài lai trộn đến từ nhiều nguồn: Nga, Pháp, Anh, Israel và cả nội địa. Đây vừa là điểm mạnh, vừa là thách thức lớn, vì IAF phải vận hành và bảo trì hàng chục nền tảng khác nhau trong một môi trường chiến lược đầy biến động, đặc biệt là trước hai đối thủ trực tiếp là Pakistan và Trung Quốc. IAF hiện có khoảng từ 1.600 đến 1.700 máy bay, bao gồm từ 600 đến 650 chiến đấu cơ đang hoạt động. Trụ cột chính của họ là phi đội Su-30MKI với khoảng 270 chiếc. Biến thể được thiết kế riêng cho Ấn Độ với radar N011M3, hệ thống tác chiến điện tử cải tiến và khả năng mang tên lửa tầm xa Astra. Su-30MKI được đánh giá là một trong những chiến đấu cơ đa nhiệm mạnh nhất châu Á, đặc biệt trong các nhiệm vụ không chiến ở tầm trung và tầm xa. Bổ sung cho Su-30MKI là phi đội Rafale của Pháp với khoảng 36 chiếc, một chiến đấu cơ thế hệ 4,5 có khả năng tàng hình thấp, radar AESA-RB-E2 và khả năng mang tên lửa Meteor có tầm bắn trên 150 km. Rafale được xem là mảnh ghép quan trọng giúp IAF có khả năng chiếm ưu thế trước cả Pakistan lẫn Trung Quốc trong các trận không chiến ngoài tầm nhìn. Bên cạnh đó, Ấn Độ còn sở hữu khoảng 60 chiếc 29 UPG,
từ 40 đến 50 chiếc Mirage 2000 và đang dần loại bỏ dòng 21 đã phục vụ hơn nửa thế kỷ. Song song với việc sử dụng máy bay nhập khẩu, Ấn Độ cố gắng phát triển nội lực hàng không qua chương trình HAL Tejas với gần 30 chiếc đã biên chế và dự kiến tăng mạnh trong tương lai. Tejas chưa thể so sánh về sức mạnh với Su-30 hay Rafale, nhưng đóng vai trò quan trọng trong chiến lược tự chủ khí tài. Điểm mạnh nổi bật nhất của IAF đến từ kinh nghiệm thực chiến thật, điều mà Trung Quốc chưa có. Ấn Độ đã nhiều lần đối đầu với Pakistan, bao gồm trận không chiến năm 2019 tại Kashmir, nơi cả hai bên đều sử dụng các nền tảng hiện đại. Ngoài ra, IAF còn phải huấn luyện trong điều kiện địa hình phức tạp, độ cao lớn tại Himalaya, không khí loãng, băng tuyết, sa mạc nóng và vùng duyên hải ẩm ướt. Điều này giúp phi công Ấn Độ phát triển kỹ năng bay đa môi trường hiếm có. Về hỗ trợ chiến lược, Ấn Độ sở hữu phi đội máy bay tiếp dầu gồm In-78 cùng nhiều máy bay vận tải và cảnh báo sớm như Falcon Aquak và Netra AEW và C. Những thiết bị này cho phép IAF duy trì các chiến dịch kéo dài và giám sát biên giới rộng lớn từ Pakistan sang Trung Quốc. Điều này đặc biệt quan trọng trong bối cảnh căng thẳng leo thang tại Ladakh, nơi Trung Quốc và Ấn Độ đã xây dựng hàng loạt căn cứ trên độ cao hơn 4.000 mét. Điểm yếu lớn nhất của IAF đến từ chính sự đa dạng của nó. Với quá nhiều loại chiến đấu cơ, mỗi loại cần phụ tùng và quy trình bảo trì riêng, việc duy trì tỷ lệ sẵn sàng chiến đấu cao trở nên khó khăn. Ngoài ra, số lượng máy bay thế hệ cũ vẫn còn nhiều, khiến IAF chưa có sự đồng nhất về công nghệ. Dù vậy, trong bối cảnh nhu cầu phòng thủ ngày càng tăng, Ấn Độ đang đẩy mạnh mua thêm Rafale, nâng cấp Su-30 MKI và thúc đẩy các chương trình nội địa như Tejas Mk2 và dự án AMCA, chiến đấu cơ thế hệ 5 do Ấn Độ tự phát triển. Về tổng thể, Không quân Ấn Độ là một trong những lực lượng có chiều sâu chiến đấu lớn nhất châu Á, sở hữu kinh nghiệm thực chiến phong phú mà ít quốc gia có được. Sự kết hợp giữa Su-30 MKI, Rafale, Mirage 2000 và các hệ thống cảnh báo sớm giúp họ có khả năng phòng thủ mạnh và tấn công hiệu quả. Dù còn hạn chế về mức độ hiện đại hóa đồng bộ, IAF vẫn là một lực lượng đáng gờm và xứng đáng giữ vị trí thứ 4 trong bảng xếp hạng 5 không quân mạnh nhất thế giới. Trung Quốc giữ hạng 3 với tốc độ hiện đại hóa đáng kinh ngạc. Điều khiến họ nổi bật không chỉ là J-20 mà là khả năng tự sản xuất khí tải quy mô lớn hiếm có. Không quân Trung Quốc hay lực lượng không quân Quân Giải phóng Nhân dân PLAAF là lực lượng phát triển nhanh nhất thế giới trong 2 thập kỷ qua. Từ một lực lượng chủ yếu dựa vào công nghệ cũ của Liên Xô, PLAAF đã chuyển mình thành một trong 3 không quân hiện đại nhất hành tinh với hàng loạt chương trình nội địa hóa, cải tiến công nghệ và đầu tư quy mô lớn vào radar, tên lửa, hệ thống cảnh báo sớm và năng lực tác chiến ngoài khơi. Hiện nay, PLAAF sở hữu từ 2.000 đến 2.200 máy bay, trong đó có khoảng 1.000 chiến đấu cơ, vượt xa phần lớn quốc gia châu Á cả về quy mô và tốc độ mở rộng lực lượng. Điểm gây chú ý nhất là việc Trung Quốc đưa vào biên chế chiến đấu cơ tàng hình J-20 với từ 200 đến 240 chiếc đã sản xuất. Đây là chiến đấu cơ tàng hình thế hệ 5 đầu tiên của châu Á, được thiết kế để cạnh tranh trực tiếp với F-22 và F-35 của Mỹ. J-20 được trang bị radar AESA công suất cao, cảm biến hồng ngoại tiên tiến và tên lửa không đối không tầm xa PL-15, có tầm bắn ước tính 200 km hoặc hơn, giúp Trung Quốc sở hữu năng lực đánh chặn tầm xa mà nhiều quốc gia trong khu vực khó đáp trả. Dù mức độ tàng hình không bằng F-22, J-20 vẫn là một yếu tố thay đổi cán cân ở châu Á-Thái Bình Dương. Bên cạnh J-20, PLAAF sở hữu lực lượng chiến đấu cơ hạng nặng gồm khoảng 240 chiếc J-16 và từ 400 đến 500 chiếc J-10, với biến thể J-10C hiện đại nhất. J-16 là dòng máy bay tấn công đa nhiệm mạnh mẽ có khả năng mang nhiều loại bom và tên lửa, được ví như phiên bản nội địa hóa của Su-30 nhưng với hệ thống điện tử tiên tiến hơn. J-10C chiến đấu cơ hạng nhẹ chủ lực, sở hữu radar AESA và tên lửa PL-10 với khả năng tác chiến góc rộng, giúp Trung Quốc có lực lượng chiếm ưu thế không chiến ở tầm gần và tầm trung. Ngoài ra, PLAAF vận hành nhiều nền tảng hỗ trợ then chốt như KZ-2000, KZ-500 Aquak, I-20 vận tải và các loại máy bay tiếp dầu I-20U, cho phép Trung Quốc triển khai lực lượng tới các khu vực xa hơn như Biển Đông, Biển Hoa Đông và gần không phận Đài Loan. Những nền tảng này là yếu tố quan trọng giúp Trung Quốc từng bước phát triển năng lực tác chiến ngoài biên giới, điều mà trước đây họ gần như không có khả năng thực thi. Một trong những nguyên nhân khiến PLAAF có nhiều nội dung để phân tích là hệ thống công nghiệp quốc phòng khổng lồ của Trung Quốc. Khác với Ấn Độ vốn phụ thuộc vào nguồn nhập khẩu, Trung Quốc có khả năng tự sản xuất gần như toàn bộ máy bay mới. Dự án J-31 còn gọi là FC-31 được thiết kế cho tàu sân bay, đang trong giai đoạn hoàn thiện. Đây sẽ là chiến đấu cơ tàng hình thứ 2 của Trung Quốc. Ngoài ra, dự án oanh tạc cơ chiến lược H-20 được dự đoán có khả năng tàng hình và tầm hoạt động trên 8.000 km, có thể sẽ tạo ra bước thay đổi lớn trong sức mạnh không kích tầm xa của Trung Quốc. Về mặt triển khai chiến thuật, PLAAF đang gia tăng tần suất hoạt động quanh Đài Loan và Biển Hoa Đông. Theo báo cáo Quốc phòng Đài Loan, mỗi năm có từ 500 đến 600 lượt máy bay Trung Quốc áp sát hoặc xâm nhập vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan. Đây là con số khổng lồ cho thấy Trung Quốc đang đẩy mạnh chiến lược áp lực vùng xám nhằm bào mòn khả năng trực chiến của Đài Loan và gây sức ép lên Nhật Bản.
Không quân Trung Quốc cũng đang mở rộng mạng lưới căn cứ không quân, đặc biệt là tại các đảo nhân tạo ở Biển Đông. Những sân bay này với đường băng dài hơn 3.000 mét có thể tiếp nhận chiến đấu cơ J-16, máy bay tuần thám KQ-200 và thậm chí là một số loại máy bay cảnh báo sớm. Điều này cho phép Trung Quốc mở rộng vùng hoạt động và rút ngắn thời gian phản ứng ở các điểm nóng. Tuy nhiên, điểm yếu của PLAAF cũng rất rõ ràng, thiếu kinh nghiệm thực chiến. So với Mỹ, Nga và Ấn Độ, Trung Quốc hầu như chưa tham gia bất kỳ chiến dịch không kích lớn nào trong nhiều thập kỷ. Điều này khiến hiệu quả tác chiến thực tế của họ vẫn là một dấu hỏi lớn. Năng lực động cơ phản lực nội địa của Trung Quốc cũng chưa đạt mức hoàn thiện tương đương công nghệ phương Tây, dù họ đang nỗ lực cải tiến với động cơ WS-15 dành cho J-20. Dù vậy, với tốc độ hiện đại hóa cực nhanh, quy mô sản xuất lớn và khả năng tự chủ công nghệ, PLAAF đang trở thành lực lượng không quân có ảnh hưởng lớn nhất khu vực châu Á-Thái Bình Dương và là nhân tố then chốt trong chiến lược cạnh tranh quyền lực với Hoa Kỳ. Nga đứng thứ hai nhờ chiều sâu chiến đấu đã được kiểm chứng qua nhiều chiến trường. Từ Su-35 đến Tú-160, họ sở hữu những nền tảng mang tính biểu tượng về sức mạnh không kích. Lực lượng hàng không vũ trụ Nga, thường gọi là Viện Kiểm sát, là một trong những không quân có chiều sâu chiến đấu lớn nhất thế giới, với năng lực trải dài từ đánh chặn tầm cao, chiếm ưu thế trên không, tấn công chiến thuật, oanh tạc chiến lược đến vận tải quân sự quy mô lớn. Khác với Trung Quốc là quốc gia mới trỗi dậy trong 2 thập kỷ qua, không quân Nga sở hữu nền tảng kinh nghiệm vừa phong phú, vừa khắc nghiệt, tích lũy qua nhiều chiến trường như Syria và Ukraine. Dù chịu ảnh hưởng nặng nề bởi bối cảnh địa chính trị và kinh tế, Viện Kiểm sát vẫn duy trì vị trí trong nhóm 3 không quân mạnh nhất hành tinh nhờ hệ thống máy bay đa dạng, năng lực tác chiến thực tế và sức mạnh oanh tạc chiến lược. Tính đến trước xung đột Ukraine, Viện Kiểm sát vận hành từ 3.500 đến 3.800 máy bay quân sự, trong đó có khoảng 1.200 chiến đấu cơ các loại. Tuy số lượng có thay đổi theo thời gian do tiêu hao và bảo trì, Nga vẫn sở hữu một trong những lực lượng không quân lớn nhất thế giới. Trong nhóm chiến đấu cơ, trụ cột quan trọng nhất là Su-35S với khoảng 110 đến 120 chiếc đang phục vụ. Su-35 được xem là một trong những chiến đấu cơ thế hệ 4,5 mạnh nhất thế giới, với radar IRIS-E có tầm quét từ 300 đến 350 km, khả năng cơ động đặc biệt nhờ vector lực đẩy hai chiều và khả năng mang nhiều loại tên lửa không đối không tầm xa như R-37M có tầm bắn khoảng 300 km. Bổ sung cho Su-35 là Su-30SM và Su-27 với số lượng lớn, đóng vai trò tích cực trong các nhiệm vụ chiếm ưu thế không chiến và đánh chặn. Tuy nhiên, điểm khiến không quân Nga khác biệt nằm ở dòng chiến đấu cơ tàng hình thế hệ 5 Su-57, dù số lượng hiện tại chỉ đạt từ 20 đến 25 chiếc do tốc độ sản xuất chưa cao. Su-57 có thiết kế khí động học độc đáo, tích hợp cảm biến đa phổ và khả năng cơ động vượt trội. Dù không đạt mức tàng hình như F-22 hay F-35, Su-57 vẫn là chiến đấu cơ thế hệ mới có tiềm năng phát triển rất lớn trong tương lai khi động cơ giai đoạn 2 hoàn thiện. Một trong những lá bài chiến lược mạnh nhất của Nga là 31, máy bay đánh chặn tốc độ cao độc nhất trên thế giới. Nga hiện duy trì từ 90 đến 100 chiếc 31 BM, có thể đạt tốc độ trên Mach 2.8 và hoạt động ở độ cao từ 18.000 đến 20.000 mét. 31 là nền tảng mang tên lửa siêu vượt âm Kinzhan, một loại vũ khí có tầm bắn khoảng 1.500 km, khiến nó trở thành một trong những mối đe dọa chiến lược đáng chú ý nhất đối với các mục tiêu tầm xa. Trong lĩnh vực công kích mặt đất, Nga sở hữu Su-34, một trong những máy bay ném bom chiến thuật hiện đại hiếm hoi với buồng lái 2 phi công ngồi cạnh nhau. Nga có từ 140 đến 150 chiếc Su-34, chuyên thực hiện nhiệm vụ tấn công mặt đất, ném bom chính xác và tác chiến tầm xa. Đây là dòng máy bay đóng vai trò cực kỳ quan trọng trong chiến dịch Syria và Ukraine, nơi nó đã chứng minh khả năng mang tải trọng vũ khí lớn. Điểm khác biệt lớn nhất giữa Nga và các quốc gia trong nhóm top 5 nằm ở lực lượng oanh tạc cơ chiến lược. Nga là một trong chỉ 2 quốc gia trên thế giới cùng với Mỹ sở hữu bộ 3 oanh tạc cơ chiến lược gồm Tú-95MS khoảng 45 đến 55 chiếc với tầm bay hơn 12.000 km, Tú-160 từ 15 đến 17 chiếc, đạt tốc độ Mach 2, là oanh tạc cơ siêu âm mạnh nhất thế giới, Tú-22M3 khoảng 60 chiếc, dùng cho tác chiến tầm xa và tấn công hải quân. Tú-160 đặc biệt là biểu tượng sức mạnh của Nga trong khả năng tấn công chiến lược, có thể mang tên lửa hành trình KH-101 với tầm bắn trên 4.000 km. Đây là năng lực mà chỉ Mỹ và Nga mới sở hữu, tạo ra lợi thế vượt trội về tầm bao phủ chiến lược. Không quân Nga cũng có lợi thế lớn về kinh nghiệm thực chiến. Chiến dịch tại Syria giúp họ thử nghiệm hơn 300 loại vũ khí, từ tên lửa hành trình, bom dẫn đường đến hệ thống tác chiến điện tử. Dù điều kiện chiến tranh tại Ukraine gây ảnh hưởng lớn đến hoạt động của không quân Nga, kinh nghiệm này vẫn cho thấy Viện Kiểm sát có khả năng duy trì chiến đấu trong môi trường phức tạp, nơi hệ thống phòng không đối phương hoạt động mạnh. Tuy nhiên, không quân Nga cũng đối mặt với thách thức quan trọng. Khả năng sản xuất máy bay thế hệ mới hạn chế, thiếu nguồn phụ tùng cho các dòng máy bay cũ và áp lực từ tình hình kinh tế khiến tỷ lệ sẵn sàng chiến đấu bị ảnh hưởng. Ngoài ra, việc duy trì nhiều dòng máy bay khác nhau như Su-27, Su-30, Su-35, Su-34, 29 và 31 khiến hệ thống hậu cần phức tạp. Dù vậy, xét về năng lực chiến đấu, đa dạng khí tài,
khả năng tấn công tầm xa và kinh nghiệm thực chiến, không quân Nga vẫn giữ vị trí thứ 2 thế giới. Sự kết hợp giữa chiến đấu cơ hiện đại, máy bay đánh chặn tốc độ cao và lực lượng oanh tạc cơ chiến lược khiến Viện Kiểm sát trở thành một trong những lực lượng không quân có ảnh hưởng nhất trên bản đồ quân sự toàn cầu. Vị trí số 1 thuộc về Hoa Kỳ. USAF không chỉ mạnh nhất thế giới mà là lực lượng duy nhất có hệ sinh thái không chiến hoàn chỉnh, đủ sức triển khai sức mạnh ở bất kỳ nơi nào trên toàn cầu. Không quân Hoa Kỳ, United States Air Force USAF, là lực lượng không quân mạnh nhất thế giới trong suốt hơn 7 thập kỷ, với ưu thế vượt trội về công nghệ, số lượng, mạng lưới triển khai và kinh nghiệm chiến đấu. Khác với bất kỳ quốc gia nào trong nhóm top 5, Mỹ sở hữu một hệ sinh thái toàn diện bao gồm chiến đấu cơ tàng hình, máy bay ném bom tàng hình, máy bay tiếp dầu, radar cảnh báo sớm, hệ thống vũ trụ, hệ thống tác chiến điện tử, drone thế hệ mới và một mạng lưới căn cứ trải rộng toàn cầu. Không có quốc gia nào khác có khả năng triển khai không kích ở bất kỳ nơi nào trên trái đất trong vòng vài giờ như Hoa Kỳ. Hiện tại, USAF vận hành từ 5.200 đến 5.300 máy bay quân sự, trong đó có hơn 2.000 chiến đấu cơ, tạo nên lực lượng lớn nhất và đa dạng nhất thế giới. Mỹ là quốc gia duy nhất đang vận hành hai loại chiến đấu cơ tàng hình, F-22 và F-35. Điều này cho phép họ duy trì ưu thế tuyệt đối trong không chiến ngoài tầm nhìn, tấn công chính xác và kiểm soát không phận tại mọi khu vực chiến lược. Phi đội F-22 Raptor với khoảng 180 chiếc là biểu tượng sức mạnh tối thượng trên bầu trời. Radar AN/APG-77 của F-22 có tầm phát hiện mục tiêu ở khoảng cách xa, khả năng tàng hình bậc nhất và cơ động vượt trội giúp nó gần như bất khả chiến bại trong không chiến tầm gần và tầm trung. F-22 được đánh giá là chiến đấu cơ chiếm ưu thế trên không mạnh nhất hành tinh vì nó được thiết kế thuần túy cho nhiệm vụ đánh bại mọi đối thủ trước khi bị phát hiện. Bên cạnh đó, chiến đấu cơ đa nhiệm F-35 Lightning II là xương sống tương lai của USAF với từ 450 đến 500 chiếc đã đưa vào hoạt động. Hệ thống cảm biến DAS, Radar AESA AN/APG-81, khả năng chia sẻ dữ liệu chiến thuật và thiết kế tàng hình khiến F-35 trở thành nền tảng không chiến thế hệ mới mà chưa lực lượng nào khác trên thế giới có thể duy trì với quy mô tương đương. Khả năng tác chiến mạng trung tâm của F-35 tạo ra lợi thế lớn khi hoạt động cùng đồng minh hoặc trong đội hình tác chiến đa lớp. Trong nhóm máy bay không tàng hình, Mỹ sở hữu số lượng lớn F-15C, F-15 Airstrike Eagle và đặc biệt là F-15X phiên bản nâng cấp mới nhất có khả năng mang tải trọng vũ khí lớn nhất trong số các chiến đấu cơ hiện đại. Phi đội F-15 của Mỹ có khoảng 450 chiếc tính cả các biến thể. Cùng với đó là F-16 Fighting Falcon với từ 700 đến 750 chiếc đang hoạt động. F-16 không chỉ là nền tảng lâu đời mà còn là một trong những chiến đấu cơ linh hoạt nhất từng được chế tạo. Tuy nhiên, điểm giúp Mỹ có ưu thế tuyệt đối là lực lượng oanh tạc cơ chiến lược. Không quân Hoa Kỳ đang vận hành B-52H Stratofortress khoảng 76 chiếc, tầm hoạt động hơn 14.000 km. B-1B Lancer khoảng 45 đến 50 chiếc, tốc độ trên Mach 1.2. B-2 Spirit 20 chiếc, tàng hình đỉnh cao. Đặc biệt, Mỹ đang chuẩn bị đưa vào biên chế B-21 Raider, máy bay ném bom tàng hình thế hệ tiếp theo, có khả năng tác chiến xuyên lục địa, tích hợp cảm biến thế hệ 6 và khả năng vận hành chi phí thấp hơn B-2. Khi B-21 chính thức hoạt động, Mỹ sẽ là quốc gia duy nhất trên thế giới sở hữu hai loại oanh tạc cơ tàng hình song song. Không chỉ vậy, Mỹ còn sở hữu phi đội máy bay tiếp dầu lớn nhất thế giới, với hơn 400 máy bay tiếp dầu KC-135, KC-10 và KC-46. USAF có khả năng duy trì chiến dịch không kích trong thời gian rất dài và trên nhiều chiến trường cùng lúc. Các dòng máy bay cảnh báo sớm E-3 Sentry, E-8 GST-ARS, GC-135 và các hệ thống ISR trinh sát do thám thu tín hiệu giúp Mỹ tạo ra năng lực nhìn trước đánh trước ở quy mô không ai theo kịp. Ngoài ra, drone chiến đấu và drone trinh sát tầm cao cũng là một phần quan trọng. GQ-4 Global Hawk hoạt động ở độ cao khoảng 18.000 m với thời gian bay hơn 30 giờ, cho phép quan sát toàn bộ chiến trường. MQ-9 Reaper, dòng drone chiến đấu có độ chính xác cao, từng tham gia nhiều chiến dịch chống khủng bố toàn cầu. Một phần quan trọng khác là năng lực tác chiến điện tử và chiến tranh mạng. Máy bay EC-130H Compasco, các phiên bản EA-18G của Hải quân Mỹ và hệ thống radar cảnh giới đa tầng cho phép Hoa Kỳ kiểm soát trường điện tử trong bất kỳ chiến dịch nào. Đây là yếu tố khiến các lực lượng không quân khác rất khó tiếp cận không phận do Mỹ kiểm soát. Điểm mạnh lớn nhất của lực lượng không quân Mỹ nằm ở mạng lưới triển khai toàn cầu. Với hơn 70 căn cứ không quân ở nước ngoài, từ châu Âu, Trung Đông đến Thái Bình Dương, Mỹ có thể thực hiện các chiến dịch độc lập hoặc phối hợp với đồng minh trong thời gian cực ngắn. Đây là lợi thế chiến lược mà không quốc gia nào có thể so sánh. Về mặt huấn luyện, phi công Mỹ có thời gian bay huấn luyện hàng năm thuộc nhóm cao nhất thế giới, thường từ 160 đến 180 giờ bay mỗi năm, cao hơn đáng kể so với nhiều quốc gia khác. Sự kết hợp giữa kinh nghiệm chiến đấu thực tế tại nhiều chiến trường, khả năng tác chiến đa quốc gia và ưu thế công nghệ duy trì vị trí số 1 cho USAF trong mọi xếp hạng quân sự. Dù chương trình F-22 đã ngừng sản xuất và chi phí duy trì ngày càng cao, Mỹ vẫn đang hướng đến tương lai với NGAD, chiến đấu cơ thế hệ 6 có khả năng tàng hình tuyệt đối,
được hỗ trợ bởi drone chiến thuật có trí tuệ nhân tạo. Đây là nền tảng sẽ duy trì ưu thế của Mỹ trong nửa thế kỷ tới. Tổng thể, Hoa Kỳ không chỉ dẫn đầu về số lượng và chất lượng mà còn vượt trội hoàn toàn về hệ sinh thái chiến đấu, khả năng triển khai toàn cầu và mức độ hiện đại hóa vũ khí hàng không. USAF không chỉ là lực lượng không quân mạnh nhất thế giới hiện tại, mà còn là lực lượng đặt chuẩn cho tương lai của chiến tranh trên không trong thế kỷ 21. Khi nhìn vào toàn cảnh sức mạnh không quân thế giới, điều đầu tiên xuất hiện không phải là số lượng chiến đấu cơ hay tốc độ siêu âm, mà là sức mạnh tổng hợp giữa công nghệ, chiến lược, năng lực triển khai và khả năng duy trì chiến đấu lâu dài. 5 quốc gia trong danh sách này không chỉ sở hữu các chiến đấu cơ hiện đại, mà còn có hệ thống hỗ trợ, huấn luyện và mạng lưới phòng thủ, tạo nên ưu thế vượt trội trên bầu trời. Nhật Bản đại diện cho mô hình không quân phòng thủ tinh gọn nhưng cực kỳ hiệu quả, với mức độ kỷ luật, công nghệ tiên tiến và hệ thống cảnh báo sớm có độ tin cậy rất cao. Khả năng duy trì tần suất xuất kích lớn và tỷ lệ sẵn sàng chiến đấu ổn định giúp Nhật trở thành tuyến phòng thủ đầu tiên trước những biến động chiến lược tại Biển Hoa Đông. Ấn Độ cho thấy một hình mẫu độc đáo, kết hợp giữa kinh nghiệm thực chiến, sự đa dạng khí tài và môi trường huấn luyện khắc nghiệt. Dù gặp nhiều thách thức trong việc đồng bộ hóa hệ thống máy bay từ nhiều nguồn cung, IAF vẫn sở hữu lực lượng có chiều sâu chiến đấu mạnh, vừa có khả năng phòng thủ biên giới dài, vừa duy trì áp lực lên hai đối thủ trực tiếp là Pakistan và Trung Quốc. Trung Quốc lại là câu chuyện của tốc độ hiện đại hóa và tham vọng chiến lược. PLAAF không chỉ mở rộng lực lượng nhanh chóng mà còn xây dựng chuỗi cung ứng nội địa lớn mạnh, giúp họ phát triển các nền tảng tàng hình, oanh tạc cơ chiến lược và mạng lưới radar tầm xa. Dù còn hạn chế về kinh nghiệm thực chiến, không quân Trung Quốc đang trở thành nhân tố định hình lại cán cân sức mạnh tại châu Á Thái Bình Dương. Nga vẫn là một cường quốc không quân thực sự nhờ chiều sâu chiến đấu, kinh nghiệm trên chiến trường và lực lượng oanh tạc cơ chiến lược hiếm ai sánh được. Su-35, Su-57 và 31 tiếp tục là những nền tảng không chiến quan trọng, trong khi Tú-95, Tú-160 và Tú-22M3 mang lại khả năng tấn công tầm xa đáng gờm. Dù đối mặt với nhiều hạn chế về kinh tế và hậu cần, Nga vẫn giữ vững vị trí top đầu nhờ kinh nghiệm thực tế và khả năng răn đe chiến lược. Và cuối cùng, Hoa Kỳ là lực lượng không quân không chỉ mạnh nhất hiện nay mà còn sở hữu lộ trình phát triển vượt xa phần còn lại. Từ F-22, F-35 đến B-2, B-52 và B-21 Raider, Mỹ là quốc gia duy nhất sở hữu hệ sinh thái không chiến hoàn chỉnh, từ chiến đấu cơ tàng hình, radar cảnh báo sớm, máy bay tiếp dầu đến hệ thống tác chiến điện tử và mạng lưới căn cứ toàn cầu. Đây là ưu thế mà không một quốc gia nào có thể bắt kịp trong thập kỷ tới. Nhìn tổng thể, top 5 không quân mạnh nhất thế giới đại diện cho 5 mô hình chiến lược khác nhau, phòng thủ tinh gọn, đa nhiệm kinh nghiệm, hiện đại hóa quy mô lớn, thực chiến đa tầng và triển khai toàn cầu. Mỗi quốc gia đóng một vai trò riêng trong bức tranh an ninh toàn cầu đầy biến động hiện nay. Và khi cuộc cạnh tranh quyền lực tiếp tục gia tăng, bầu trời sẽ mãi là chiến trường quan trọng nhất để xác định vị thế của các cường quốc quân sự. Nếu bạn yêu thích những nội dung phân tích quân sự sắc bén, dữ liệu rõ ràng và góc nhìn chiến lược chuyên sâu, đừng quên nhấn thích, chia sẻ và đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới để không bỏ lỡ bất kỳ hồ sơ mật nào tiếp theo. Chúng tôi sẽ tiếp tục giải mã sức mạnh quân sự thế giới với độ chính xác và chiều sâu cao nhất.